Nỗi đau lớn nhất không phải là bị bỏ rơi, mà là bị phản bội bởi những người thân yêu trong một gia đình. Kira đang rơi vào hố sâu của sự tuyệt vọng. Những gì khiến cho cậu hạnh phúc ngày hôm qua thì hôm nay đã hoàn toàn tàn vỡ. Có những vết thương không chảy máu, nhưng đau đến tận tâm can. Mang trong mình cảm xúc hỗn loạn, Kira bước vào cuộc chiến mà cậu không hề mong muốn nhất. Đó chính là đối đầu với cha và anh trai của mình. Từ bi thương cậu chuyển sang phẫn nộ cực đỉnh. Tình cảm trong tim Kira hoàn toàn bị tê liệt trong giờ phút này. Cậu bất chấp tất cả, vung kiếm như một con thú bị thương. Nhưng cũng chính vì điều đó mà những tố chất phi phàm của một kiếm sĩ trong con người cậu mới được phát huy lên đỉnh điểm. Nghĩ lại những tình cảm tha thiết, chân thành của chính mình vào những hôm trước với những người kia, càng khiến cho Kira càng thêm phẫn nộ. Cậu cảm thấy mình như một đứa trẻ ngu ngốc bị trêu đùa. Kira điên cuồng vung kiếm tấn công lại cha và anh trai trong sự đau xót không nói nên lời của mẹ cậu là Lisa. Trong cơn phẫn nộ lên tới tận đỉnh điểm, Kira sử ra kiếm chiêu mạnh nhất của tổ tiên là kiếm vương trấn không trong ảo ma kiếm pháp. Hai luồng kiếm khí đan chéo vào nhau, tấn công ào ạt đến chỗ anh trai Cora và cha ruột Roka. Đến nỗi ông ấy phải kinh ngạc kêu Cora mau tránh đi. Với kiếm thuật của hai người đã không mấy khó khăn để thoát được chiêu kiếm cương mãnh dị thường đó của Kira. Nhưng sau đó vì quá tận tình bộc phát sức mạnh cho nên Kira đã bị kiệt sức và ngất lịm đi. Mẹ cậu là Lisa vì quá lo lắng cho con trai nên đã tiến lại ôm lấy cậu. Bà ấy cũng phát hiện ra vết thương trên mặt của con trai đã liền lại. Điều đó đồng nghĩa là Kira đã luyện thành ảo ma kiếm pháp, mà lực của kiếm chiêu đã không còn ảnh hưởng được đến cậu nữa. Như lời của anh trai Cora đã nói, bây giờ Kira đã chân chính trở thành kiếm vương đời thứ 5 của dòng họ Vũ Kiếm. Nhưng điều khiến cho cha cậu kinh ngạc hơn đó là Kira có thể cùng một lúc thi triển ra được những hai chiêu kiếm vương trấn không. Điều đó có lẽ là các đời kiếm vương trước đây cũng không thể nào làm được. Trong lúc ngạc nhiên, cha của Kira đã cúi xuống và nhặt thanh kiếm của cậu đã từng sử dụng lên để quan sát. Ông nghi ngờ rằng chính là nhờ thanh kiếm này mà sức mạnh của Kira mới phát huy đến mức đáng sợ như vậy. Nếu đúng là như thế, thì tương lai sau này, Kira sẽ trở thành ảo ma kiếm sĩ, vượt qua cả sức tưởng tượng của tất cả bọn họ. Dù cho biết rằng mọi chuyện sẽ thành ra là như vậy, nhưng mọi người đã không còn cách hay không còn sự lựa chọn nào khác. Chỉ có khảo nghiệm khắc nghiệt như thế này thì mới khiến cho Kira trở nên mạnh mẽ hơn, bởi vì bọn họ không còn có quá nhiều thời gian nữa để mà huấn luyện cho cậu. Khi Kira mở mắt, tất cả mọi người đều vây xung quanh cậu. Có dân làng, có cha mẹ và cả anh trai. Họ đều nhìn cậu với ánh mắt của sự kỳ vọng hơn là sự căm thù. Kira cũng phát hiện ra mình đã trở thành một thiếu niên như trước, không còn là một cậu bé 6 tuổi nữa. Không những thế, trên người cậu còn có thêm một bộ chiến giáp màu đen tuyền vô cùng uy phong. Bây giờ, cha mẹ cậu mới nói cho Kira biết đây chính là chiến giáp hắc báo được truyền thừa lại từ các đời kiếm vương trước đó. Có nó, cậu sẽ phát huy được sức mạnh của mình. Tương lai sau này chắc chắn cũng sẽ có ích lợi rất lớn đối với Kira. Lúc này, Kira mới hiểu ra toàn bộ mọi chuyện. Hai người trước mặt vốn không phải là ma quân cử đến để tiêu diệt cậu. Họ đích thực là phụ mẫu thân sinh ra cậu. Bọn họ thực sự đã chết dưới lưỡi kiếm của Cora trước đây, nhưng vì bị dũng sĩ Ansu đánh bại ở thị trấn Asaram, Cora tuy mất mạng nhưng đã thoát được sự chi phối của quỷ kiếm và tìm lại được con người thực sự của mình. Vì đã từng theo sự mê hoặc của quỷ kiếm, nên lúc ở minh giới, Cora cũng đã học được phép thuật triệu hồi người chết sống lại trong một khoảng thời gian ngắn. Cho nên, Cora đã dùng chính loại ma pháp này để khiến cho cha mẹ và những người trong thôn sống lại. Làm như vậy là để cho Kira biết được tình cảm thật sự của một gia đình. Hơn tất cả là họ muốn truyền thụ lại ảo ma kiếm pháp cho cậu ấy. Nhưng thời gian là không nhiều, họ chỉ còn cách là làm cho cậu đau lòng, từ đó kích phát được năng lực tiềm ẩn trong con người thật của Kira. Bây giờ,
Khi mọi chuyện đã đại công cáo thành, đến lúc cha mẹ và mọi người phải rời khỏi thế giới dương gian này rồi. Giải thích cho Kira hiểu được toàn bộ mọi chuyện, cha mẹ cậu cùng dân làng cũng dần dần tan biến trong sương khói mờ ảo của ngôi làng kiếm vương. Nhưng dù là ở bất cứ nơi đâu, bất cứ khi nào, họ vẫn luôn dành tình cảm ấm áp nhất đối với con trai của mình. Gặp gỡ chốc lát rồi lại phải chia xa mãi mãi, Kira gọi với theo một cách bi thường, nhưng sự thật là bọn họ đã chết và không thể nào tiếp tục ở bên cậu được nữa. Người cuối cùng chia tay Kira chính là người anh trai lầm đường lạc lối của cậu, Korra. Anh ấy cũng giải thích toàn bộ ảo cảnh này đều là do ma thuật của Korra tạo nên. Kira là hậu nhân cuối cùng của dòng họ kiếm vương. Cậu ngoài trách nhiệm còn có tư cách phải kế thừa ảo ma kiếm pháp. Tương lai sau này, cậu sẽ là kiếm vương đời thứ 5, sát cánh bên cạnh hậu nhân của Roto, bảo vệ cho thế giới. Đó chính là sứ mệnh của Kira và dòng họ kiếm vương. Cho nên, Korra mới thực hiện điều này, cũng là tâm nguyện cuối cùng của anh ấy trước khi rời xa thế giới. Nhưng Kira lại không hiểu là vì sao anh trai của cậu lại không đi chung với cha mẹ và dân làng. Anh ấy nói rằng bọn họ là đi lên thiên đường, còn anh ấy là phải xuống địa ngục. Không sai, dù cho là được ông đạo sĩ Tago niệm chú siêu thoát và xóa đi mọi lỗi lầm ở dương thế, nhưng sự thật thì không thể nào thay đổi được. Dù cho là bị quỷ kiếm khống chế, nhưng không thể phủ nhận là Korra đã giết chết cha mẹ và mọi người. Không những vậy, anh ta còn sát hại cả ngôi làng quyền vương và rất nhiều người khác nữa. Korra phải xuống địa ngục chính là để trừng phạt cho những lỗi lầm to lớn mà mình đã từng gây ra. Nói đúng ra thì Korra là trưởng tử của kiếm vương đời thứ 4. Anh ấy sẽ là người kế thừa kiếm pháp của dòng họ để sát cánh bên cạnh hậu nhân của Roto chống lại ma vương. Nhưng chính Korra lại bị đại ma vương Imaji lợi dụng, gây nên lỗi lầm không thể nào xóa bỏ đi được. Có lẽ vận mạng đời này của hậu nhân kiếm vương đã được trời cao sắp đặt là dành cho em trai của anh ấy là Kira. Di nguyện cuối cùng của Korra chính là giao phó lại trách nhiệm của hậu nhân kiếm vương cho Kira, thực hiện lời thề của hiệp sĩ thánh chiến năm xưa, đứng lên bảo vệ hòa bình cho cả thế giới. Nói xong mọi tâm nguyện của mình thì Korra cũng biến mất trong làn sương mờ ảo. Khảo nghiệm cho kiếm vương trẻ tuổi Kira cũng đến đây là kết thúc. Cậu không chỉ đón nhận tình yêu thương của mọi người trong gia đình, cậu còn phải gánh vác trọng trách của kiếm vương đời thứ 5. Kira ý thức được rõ ràng mình tiếp theo đây sẽ phải làm gì. Cậu phải cố gắng rèn luyện để trở nên mạnh mẽ hơn. Chỉ có như thế mới không phụ lại sự kỳ vọng của cha mẹ và anh trai cùng với mọi người. Đó cũng chính là sứ mệnh quan trọng nhất trong đời này của Kira nói riêng và dòng họ kiếm vương nói chung. Trong khi đó, Ansu và mọi người trên con tàu Lolita xinh đẹp, sau mấy ngày lênh đênh trên biển, họ đã đến được nơi mà mình muốn tới, đó chính là thành phố Alihan. Theo lời của đại hiền triết Evanza, thì ngay tại đây, các hiệp sĩ thánh chiến là hậu nhân của tứ đại thiên vương năm xưa sẽ hội họp. Lời thề 100 năm sẽ vì những người họ mà hoàn toàn trở thành sự thật. Ngoại trừ chú hề Bolo có vẻ là không quan tâm, những người còn lại đều tỏ ra rất hào hứng. 4 vị dũng sĩ, tất cả đã có 3 người. Tại đây họ sẽ tìm được người cuối cùng, cậu ấy sẽ là Hiền Vương, người kế thừa của Pháp Vương năm xưa. Vậy thì Alihan vì sao lại quan trọng đến như vậy? Có một sự thật mà ai trong thế giới này cũng biết, bởi vì Alihan không phải là một vùng đất bình thường, bởi vì nó chính là quê hương của người anh hùng Roto huyền thoại Ares, tổ tiên của Ansu, và là một miền đất thần thánh có giá trị lịch sử lâu đời như vậy. Rốt cuộc thì có điều gì đặc biệt? Chúng ta cùng theo chân nhóm bạn dũng sĩ Ansu để tìm hiểu nhé. Dù biết rằng những ai đang theo dõi series dấu ấn rồng thiêng phần 2 của bang chủ Hùng Bá đến tận giờ phút này chắc chắn đều là các bằng hữu của mình từ lâu, nhưng cho nó đổi thủ tục thì vẫn phải kêu gọi đăng ký một phát. Dù biết là cũng chẳng hiệu quả mấy, nhưng có ai cấm những ước mơ đâu nào, phải không mọi người? Anh em nào yêu quý những video tâm huyết của mình thì cho mình một like, một đăng ký kênh để cổ vũ tinh thần nhé. Trong thời đại công nghệ phát triển, tiện đây mình xin trưng cầu ý kiến của anh em một chút. Giọng đọc của mình nghe có được hay không?
Nếu mọi người cảm thấy không phù hợp thì mình có thể sử dụng đến giọng đọc AI, và có thể làm như vậy cũng sẽ nhanh hơn, nhưng mình lại cảm thấy nó hơi thiếu đi yếu tố cảm xúc. Vì thế, mình vẫn sử dụng giọng đọc của bản thân, chứ không phải là mình không thể sử dụng được giọng đọc AI. Cho nên mới hỏi ý kiến của mọi người. Nếu giọng của mình nghe không được ok lắm, thì từ video sau, mình sẽ sử dụng đến giọng đọc AI để cho mọi người có những trải nghiệm tốt hơn về tác phẩm này. Có nên thêm hay không thêm, xin các lão bằng hữu cho ý kiến đóng góp với nhé. Còn nếu sử dụng tiếp tục giọng đọc của mình thì cũng ok, không có vấn đề gì cả. Nhưng anh em ủng hộ tí trà đá hay nước cam nữa thì trên cả tuyệt vời. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều nhé. Thành phố Alihan được cho là thánh địa của nhân loại. Tất cả là vì chính nơi này là quê hương của người anh hùng huyền thoại Roto. Và cũng chính nơi đây, hơn 100 năm trước các hiệp sĩ thành chiến đã hội họp để cùng nhau chống lại đại ma vương Soma. Đáng lý ra, một nơi nổi tiếng như vậy phải rất là xa hoa và sầm uất. Nhưng những gì mà các bạn đang chứng kiến dường như lại không giống như vậy. Không chỉ là thành phố rất vắng vẻ, mà cư dân ở đây cũng có cảm giác như thiếu đi sinh khí. Lẽ nào đằng sau đó có một lý do nào đó mà mọi người vẫn còn chưa biết? Để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này, thì trong thành phố Alihan có một nơi vô cùng nổi tiếng mà mọi người nhất định phải đến, đó chính là quán rượu Luda. Trong khi mọi người còn đang tìm đường tới quán rượu Luda, thì chú hề Bolo lại đang giở trò nghịch ngợm giống như cậu đã từng làm ở ngôi làng Tedon trước kia. Vẫn như mọi khi, chỉ có cô nàng tiểu tinh linh tin là không hài lòng với cách cư xử hỗn xược của cậu ta. Bị giày la một hồi, Bolo vẫn chẳng có một chút thay đổi. Cậu ta cùng với 3 đệ tử của mình tách khỏi nhóm mọi người để đi khám phá thành phố theo cái cách riêng của cậu ta. Mọi người cũng chẳng buồn bận tâm đến chú hề nghịch ngợm ấy nữa, mà tìm đường đến thẳng quán rượu Luda như lịch trình ban đầu đã lên kế hoạch. Sau một hồi đi lại hỏi thăm, cuối cùng thì họ cũng đến được nơi mà mình muốn đến. Theo lẽ thường thì dù ở bất cứ nơi đâu, quán nhậu chắc chắn phải là nơi đông vui và rôm rả nhất. Nhưng cũng giống như cái lúc mà họ mới đặt chân vào trong thành phố này, ngay cả quán rượu cũng trở nên yên ắng một cách lạ thường. Mọi người nghĩ rằng có lẽ ban đêm thì cư dân trong thành phố mới rảnh rỗi để đi nhậu, nhưng dường như họ đã suy đoán không chính xác. Bởi vì đã có một người xuất hiện và trả lời câu hỏi của họ ngay sau đó. Kể cả đêm xuống thì ở đây vẫn vậy, sẽ không hề có ai ghé thăm nữa cả. Người phụ nữ này xuất hiện chính là chủ quán rượu nổi tiếng Luda, nhưng dường như thái độ của cô ấy cũng chẳng hề nồng nhiệt như chủ quán của các quán rượu khác. Cô ấy nói rằng mọi người chính là những người khách hiếm hoi của quán rượu, có nghĩa là nơi này từ lâu có lẽ cũng không hề có thực khách lui tới viếng thăm thường xuyên. Cô chủ quán liền mang ra 3 cốc rượu sữa bò pha lẫn với mật ong và đưa đến trước mặt của bọn họ. Ngoài ra, cô ấy cũng không quên mang thêm một chén mật ong cho cô nàng tiểu tinh linh. Ông Tankin cũng không ngại mà hỏi cô ấy có phải là Luda, chủ của quán rượu này hay không, và cô ấy cũng thừa nhận tính từ thời điểm tổ tiên của mình đến nay thì cô ấy chính là con cháu đời thứ 5 của dòng họ Luda. Lúc này cô chủ quán Luda mới chia sẻ cho mọi người nghe lý do vì sao mà thành phố Alihan này lại trở nên vắng vẻ như vậy. Nguyên lai là do quốc vương trị vì của xứ này là Nobaku thứ 13. Ông ta là một kẻ hèn nhát và không dám chiến đấu trực tiếp với ma vương. Chính vì như thế nên các võ sĩ và hiệp giả đã không còn mặn mà với thánh địa này nữa. Thậm chí, cả cư dân trong thành phố này cũng vì quốc vương thối chí mà trở nên hèn nhát theo. Thành ra, thành phố Alihan mới trở nên thiếu sức sống như vậy. Đến cả chính bản thân của chủ quán, với nghề bán rượu cả trăm năm, cũng đang cân nhắc xem có nên đóng cửa quán rượu có ý nghĩa lịch sử nhất với thành phố Alihan này hay không nữa. Trông thấy quang cảnh của thánh địa tiêu điều sơ xác như vậy, mọi người ai nấy cũng chỉ còn biết cách thở dài. Đúng là thời buổi loạn lạc làm cho mọi việc đều không được thuận buồm xuôi gió. Ai cũng chỉ nghĩ đến việc làm sao để giữ được an toàn cho bản thân, còn hơi sức đâu để nghĩ cho người khác, nói gì đến thế giới. Nhưng ngay lúc này, mọi người lại tình cờ thấy một bức tranh đặc biệt được treo trên tường của quán. Không sai,
Đây chính là bức ảnh chụp chung của những dũng sĩ hơn 100 năm trước đã từng hội ngộ với nhau ở đây. Trong đó có cả người anh hùng Roto và 3 người đồng đội của anh ấy là Quyền Vương, Kiếm Vương và Pháp Vương. Ansu đặc biệt chú ý đến người mặc trang phục tu sĩ trong bức ảnh. Không sai, người đó chính là đại hiền triết Evanza khi còn trẻ. Coluda cũng rất tự hào giới thiệu, đây có thể xem là báu vật gia truyền của gia đình mình. Chính quán rượu của họ đã chứng kiến tứ đại thiên vương hội họp và mở ra một trang mới cho lịch sử nhân loại về sau. Coluda chia sẻ rằng đã từng được bà ngoại của mình kể cho nghe những gì đã xảy ra vào năm đó. Dù cho cứ biến động gì xảy ra thì nơi này vẫn tràn đầy sinh khí. Cô ấy thật ghen tị khi mình không có mặt trong thời khắc lịch sử đó. Vậy thì hơn 100 năm trước, những người anh hùng đã đi vào sử sách, từng gặp nhau như thế nào? Cá tính của mỗi người trong số bọn họ ra sao? Xin mời các lão bằng hữu hãy tiếp tục đón xem tập tiếp theo để biết thêm chi tiết nhé. Biết đâu đấy, khi mấy chục năm sau, tất cả chúng ta đều đã lụ khụ rồi mà vẫn còn ở đây. Mọi người cứ để lại một comment gửi cho bản thân của mấy chục năm sau nhé. Biết đâu được đấy, sẽ có ngày đó thì sao phải không mọi người? Kênh Bang Chủ Hùng Bá không cuồng nhiệt, cũng không nhiệt huyết hừng hực như các kênh đọc truyện khác. Tuy nhiên độ lay lắt và le lói của nó thì hơi bị dài đấy. Có câu, rực sáng nhất thời còn hơn le lói cả trăm năm. Nhưng có ai biết được rằng, le lói càng dài cũng là một dạng ý nghĩa không gì có thể sánh bằng được đấy. Giống như Ban Chủ Hùng Bá vẫn duy trì kênh này trong 5 năm, trong khi nó vẫn chẳng có gì thay đổi hết. Biết đâu được 5 năm nữa nó sẽ bùng phát lên từ 8.000 người đăng ký thành 8 triệu người thì sao? Có ai cấm thằng say nói sảng phải không mọi người? Chúc các lão bằng hữu thật nhiều sức khỏe, may mắn và thành công nha!